Xin chào tất cả mọi người. Buổi chiều hôm nay mình sẽ được đi cắm trại. Mình đã chuẩn bị sẵn đồ đạc để con đi cắm trại à. Đây là thảm đi cắm trại này. Còn đây là lều à. Nhưng mà mình lại cắm trại ở gần nhà mình. Lần sau mình đi cắm trại ở xa nhá. Bây giờ chúng mình đi thôi. Ôi, đi kiếm con mấy quả tay để bắn không nhá. Thôi bắt đầu đi. Bước vào xe, đặt đi. Chào các bạn nhé. Cho con cái lều. Đưa cho con cái lều. Ôi, rơi cung rồi. Phải lấy cung. Thôi. Nha, dẹp bên phải nhá. Yeah. Đi sao? Nhanh lên con. Nó tối. Không làm được gì nó cứ đeo vào vai ấy. Ngoắc vào xe này. Đây. Lắm rồi. Chiến thắng. Cần lâu mình chưa biết chiến thắng. Cuộc đua đấy. Cuộc đua. Yeah. Ôi, đi vừa thôi. Không chạy được theo đâu. Bây giờ mình sẽ mở nhá. Để mình tháo nhá. Lần trước không mà dính mũi đốt hết rồi. Kéo dèm nào ngồi trong đấy. Nóng. Mẹ đóng cái này cho con. Không cần đâu. Đấy là tôi phải đưa vào cái kia đâu. Đây. Cho vào bên. Chúng mình chuẩn bị sẵn cung rồi. Nào mở ra đi vào trong. Nó nữa đợi bố. Đợi bố tí rồi bố ra bố mua bóng bay cho thì đi bắn được. Bây giờ tập đi. Ok. Con ơi. Đúng rồi. Đó. Mở ra mình vào đấy. Bây giờ mình sẽ tập cả túi nữa này. Mình còn mang theo cả hốc họa nữa này. Bây giờ mình sẽ luyện cung ở phía mình bắn bóng bay cho nó xuẩn. Đứng xe bóng bay lên cây bắn. Mình muối quá mọi người. Người không chưa? Người không? Đây. Mình cho cái này vào. Đâu?
bây giờ nhưng ngồi vào cái đau đau là gì? Đau vì cỏ. Sao mày không lấy cái chiếu để cho vào đi? Bây giờ mình sẽ bắn vào đâu à? Mẹ Bắn vào cây kìa, để bắn vào cây kìa, đúng không? đúng là Em bé vào chơi chạy với các chị. À, chị cho em mượn một tí em đạp một vòng nhá. Em đạp đi. À, đây. Ôi. Ô chìa khóa này, cứ để đây nhá chị nhá. Nào con để dưới này, con để dưới này. Chìa khóa xe. Cứ bắn đi. Một lát nữa không trúng được đâu. Ôi nhưng mà xe này chưa trúng. nào con ngồi lên. Nào bỏ. Đấy à? Cao quá. Sao con chơi được cái đấy? Lấy cái. Xa quá. Gần lại. Được chưa? Đúng rồi. Rồi. Bố ơi, bố đi này. Đến đâu rồi? Chưa. Trúng vào. Đây. Đánh nhẹ đâu vào mặt em ơi. Này cầm sai rồi. Bút cái đầu kia vào đi. Đây, ôi chạy có đấy, chạy này bao tiền chị? Chị cho mấy trăm gì đấy chú, mấy trăm thôi. Anh dựng đây tí nữa lại thu chứ. Hay là qua đêm? Ra đây một tí rồi chú ạ. Muốn nhìn nè. Là cái gì đó? Em đi đưa thử. Cái lỗ. Đi bắn vào bụi cỏ ra đúng không? Đi mua đi mở quả. Mình sẽ đi mua đồ ăn vặt nha. Đi bộ cũng được mà. À, con đi. Ừ. Các bạn ơi, mình mua được rất nhiều món ngon luôn. Bây giờ mình sẽ giới thiệu cho mọi người những thứ này. Kem này, kem, có kem, Em vị gì đấy? thạch này, Ép đi sân. chai nước, sữa này, chai nước này, ngon lắm. Bây giờ bọn mình sẽ ăn thử xem nhá. Mình sẽ ăn loại kem này. Vị gì đấy con, cho mẹ xem thử. Wow, vị gì mà ngon thế nhỉ? Đây là sao em nghĩ xem. Vị mè đen này, rong biển này, thì nếu là mời em bé Bố, em bé ăn kem không? em bố này. Nhật chị và sinh nhật. Các chị nói là nhà mình ngay kia mà quân ta cũng mang hẳn lều trại ra đây để cắm. Chả nhẽ lều trại để nằm tất trong phòng ngủ ạ. Thôi phải cho nó ra ngoài tí. Phải cho lều trại ra ngoài tí ạ. Su với con chó con kìa mình này. Cho vào túi, Cắt cho vào túi tí mà. Wow. Ngon lắm, vị rong biển ngon lắm. Con để rác ra kìa. Chú. Em có để đây. Sao chị em? Ngon lắm. Bây giờ cho ăn chung. Con mời kem bố chưa?
Bác ăn kem với cháu. À, bác mời cả nhà. Đấy, cứ tí kem đấy được không? Hai. Nhật ạ. Làm rơi ở trại nhá. Về nhà kiến đốt chất đấy. Ăn ngồi thoải mái ăn đi. Còn nhắm vị rong biển này. Ở trên này cắn rồi này. Ngon. Đây đây chị hiểu. Cắn được này. Kẹo bẩn, ăn lẫn với nhau bẩn lắm. Con thấy vị ngon nhất. Không được cắn rồi. Có rong biển này. Ngon chưa? Ngon. Mẹ. Đang quay á. Nhanh nhanh nhanh. Không là nó tổng hết. Má chị không không ăn hết. Ê, còn Thành à? Vậy mời em bé Thành. Đây con bóc. Con bóc. Con chị nhanh mang lại cho bà cho em bé Thành. Bóc. Bố ăn đi. Đúng không ăn? Mẹ bóc cho con. Bố bóc cho Đúng con. không ăn? Cô bóc bố con. Còn rung ra một đây. Gia đình nhà mình nhá, bác dạy lỗi bạn bè đằng này. Bánh kia cho chị vụ mua nhá. Chị không đấy của chị đi ngon mà. Của thương mà kiểu ngon. Em uống nhá. Uống sữa này uống như này chưa à? Cái này Nước ơi. Mà được. Sao chị uống nhiều?